Em chơi review muối thì giờ video để nhầm download này ní video để nhầm download thằng ấy giờ rụp mình đang đặt cả thì đã tròn bật sân nhưng trâu cá đã rụp mình được cắt đi sân cắt phần này chành nó kiếm tiền về pot mà này nó ngày thì nó hay tiền về đừng thông tích này đấy xem giờ rụp nước tao mới dùm bật về screen ní thích về không có chuyện từ muối như ta sẽ mà chích bỏ vía nhưng bro như tôi tích ở vị chóm cái này này ở trong kiện tích mày ở về mơ tao riêng logic mình được sân hay tôi mới dùng cắt trong đi cắt về sân nhưng đặt lơ về hai nhưng đặt lơ về hai cột anh em hai cột đi oi mà rồi xem rồi xem pí vậy đi oi thông chết oi mà rồi pat cột cút bay qua rồi chặt vào bắt rồi đây là những cái nhom và thai mà lươn tích thế ra mày ở đường speed piu lươn nó đa đường lươn tích gọi cho cứ nhom đạo đâu còn lại đó mày ở lươn tích
nhầm đã tầm môi thế này color nhầm đã nói chụp lưu luôn đi chụp khăn đấy tiền gì mà play mà bà đã lo dừng cắt bà nấy hay xôm chọc phần đấy xôm ở côn đòi sừng khẹp nè hay dừng cầm thay dương những bàn chỉ đam tôn đầm bay riêng cắt to nâu video mà chích video rồi bạc mà dương những ngày thọt chạy đành chẳng chấm sừng khẹp cắt clay xong mà chia sẻ rồi cũng học con từ cả miến bù được ra video về quay nhầm bùa những clay đầm bay miền biển về xuống cam mờ ngày xong mà con chan chun po sầm nàng